Xin chào các bạn đã đến với channel của Nhã Yên. Thì trước khi bắt đầu Trên gửi lời chào đến tất cả các bạn nha. Và nếu như bạn nào chưa biết á, thì ở channel này các bạn có thể tìm thấy những cái trải bài về tarot của Yên, cũng như là những cái chia sẻ của Yên trên cái hành trình thực hiện luật hấp dẫn, chữa lành nội tâm ở bên trong. Thì với những cái trải bài tarot nó đều là cái thông điệp chung hết, cũng như là những cái chia sẻ của Yên thì nó đều dựa trên những cái trải nghiệm cá nhân, nên là Yên rất mong các bạn sẽ đón nhận một cách rất là cởi mở ha. Nếu các bạn cảm thấy rằng cái thông điệp nào nó không có đúng với các bạn, nó không có diễn ra trên cái hành trình của các bạn á, thì các bạn hiểu đơn giản là đó không phải là thông điệp dành cho bạn. Yên rất là mong những cái video khác của Yên hoặc là những cái video sắp tới sẽ có thông điệp mà bạn cần nha. Và nếu như bạn nào muốn liên hệ với Yên thì ở cái phần mô tả của video các bạn bấm vào đó, Yên có để một cái link thì nó sẽ có đầy đủ thông tin hết. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với trải bài của ngày hôm nay ha. Thì trải bài ngày hôm nay sẽ là một cái trải bài dành cho tháng 11, nói về năng lượng tình yêu của tháng 11 sẽ như thế nào. Bây giờ thì các bạn hãy chọn cho mình một tụ bài ha. Rồi để Yên thay đổi cái này rồi xong Yên sẽ quay cho các bạn chọn tụ nha. Ở đây có 3 tụ. Các bạn hãy nghĩ đến cái thông điệp đó là dự đoán tình yêu, năng lượng tình yêu tháng 11 và chọn cho mình một tụ ha. Thứ tự là 1 nè, 2, 3. 1, 2, 3 nha. Năng lượng tình yêu tháng 11 như thế nào, hoặc là câu chuyện tình yêu tháng 11 có gì đặc biệt ha. Rồi bây giờ Yên sẽ bắt đầu với tụ đầu tiên. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài đầu tiên này nha, để xem coi là tháng 11 năng lượng tình yêu dành cho các bạn có gì đặc biệt, có gì cần lưu ý ha. Rồi ở đây á, Yên thấy nè là trong tháng 11 á, sẽ có rất là nhiều những cái điều vui vẻ tích cực trong khía cạnh tình yêu của các bạn. Tuy nhiên nó vẫn sẽ có những cái lúc mà không hài lòng, tức là bạn có những cái khoảnh khắc bạn sẽ không hài lòng lắm về đối phương của bạn á, mà cái này nó liên quan, ví dụ như là những bạn nào mà có một cái đối tượng ở trong mối quan hệ của mình rồi, thì cái sự bất đồng này nó sẽ ở cái khía cạnh đó là cái người bạn của bạn á, họ muốn làm một cái việc gì đó cho cái đam mê, cho cái sự yêu thích của họ, nhưng mà bạn á thì lại cảm thấy rằng cái chuyện đó quá là mạo hiểm. Bạn lại cảm thấy rằng là có thể là cái điều mà họ đang muốn làm, đang muốn thực hiện đó nó quá nông nổi, nó quá trẻ con, hoặc là nó chưa có sự suy nghĩ chín chắn trưởng thành ở đây. Cái mà bạn sợ á, là bạn sợ cái người này họ mạo hiểm quá thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự nghiệp của họ, đến cái nền tảng hiện tại mà họ đang có, hoặc là cái việc mà họ dấn thân cho cái đam mê đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái tình cảm của đôi bên. Nên là bạn có cái khuynh hướng là ngăn cản cái người này thực hiện cái kế hoạch đó, hay thực hiện cái con đường mà họ đang muốn theo đuổi. Thì ở đây Yên thấy á, là cái người này thật ra cái năng lượng mà họ muốn đi theo, họ muốn dấn thân cho một cái đam mê, một cái sở thích nào đó, thì họ đã thật sự suy nghĩ rất là chín chắn rồi. Và đây cũng có thể là cái điều mà họ ấp ủ từ xưa đến giờ, nhưng mà bây giờ nó mới là cái thời điểm để mà họ có cái cơ hội thực hiện lấy cái đam mê này. Nên thay vào cái việc là bạn ngăn cản họ thì bạn hãy ủng hộ, lắng nghe nhiều hơn, ủng hộ họ nhiều hơn. Và Yên thấy rằng ở đây khi mà cái người này nhận được sự ủng hộ từ bạn á, thì không những là bạn có một cái tình yêu tuyệt vời, mà bạn còn có một cái người đồng hành thật sự đáng tin cậy, và họ đặt cả cái niềm tin của họ cho bạn luôn. Nên những cái gì mà bạn đang lo lắng, bạn đang sợ hãi, bạn sợ cái mối quan hệ của mình bị ảnh hưởng, thì nó sẽ không diễn ra nếu như bạn khéo léo và bạn có sự lắng nghe, ủng hộ, cổ vũ cái đối phương của mình. Rồi ở đây với những bạn á, mà độc thân á, tức là các bạn chưa có một đối tượng ở trong cái trải bài này, thì Yên thấy á, là trong tháng 11 á, bạn sẽ gặp được một người mà người này rất là thu hút bạn nha. Người này rất là thu hút bạn, và họ đem lại cho bạn những trải nghiệm, những sự rung động tuyệt vời. Tuy nhiên ở đây bạn có cái sự hơi ngần ngừ trong cái việc là tiến đến với cái người này.
ở cái khía cạnh là cam kết hay là một mối quan hệ mang tính chất ràng buộc đôi bên, bởi vì bạn có thể cảm thấy người này họ vẫn còn chưa thật sự dành trọn vẹn sự quan tâm của họ cho bạn, hay là họ vẫn còn khá là trẻ con so với bạn á. Cái người mà bạn gặp á, ở trong tháng 11 có thể là một người mà bề ngoài đi thì họ đôi khi họ bằng tuổi bạn luôn á, nhưng mà cái tâm hồn của họ thì rất là con nít. Nên là đây là một cái điều mà làm cho bạn cân nhắc, bởi vì bạn sợ là nếu bạn quen với cái người này thì bạn sẽ không đi đến đâu, hoặc là bạn sẽ bị mạo hiểm trong cái chuyện tình cảm của mình. Nhưng mà Yên thấy ở đây á, là nếu như mà bạn cảm thấy có sự rung động với người này thì bạn hãy thử cho cơ hội xem sao. Bởi vì cái mà bạn đang mường tượng ra với đầy những cái nỗi sợ hãi về việc là họ bồng bột, hay là họ chưa chín chắn, hoặc là họ có thể là trêu hoa ghẹo bướm, không có tận tâm với bạn á, thì đó thật sự là những gì mà bạn đang vẽ ra trong đầu của bạn về đối tượng này thôi. Chứ ở đây Yên thấy rằng là họ, khi mà họ quen bạn, họ tiếp cận bạn á, thì họ đã nghĩ đến cái việc là có một kế hoạch lâu dài với bạn, toàn tâm toàn ý dành cho bạn rồi. Nên á, cái chuyện đường dài á thì đó là cái chuyện mà mình vẫn còn nhiều sự va chạm với nhau, vẫn còn cần nhiều thời gian để mà tìm hiểu nhau. Nhưng ở hiện tại Yên thấy cái người này họ thật sự là dành cái tâm ý của họ cho bạn, nhưng mà cái nỗi sợ á, mà bạn đang dành cho họ thì nó quá lớn, đôi khi là nó làm cho bạn phớt lờ luôn cả cái cảm xúc mà bạn đang có với họ luôn. Thì ở đây bạn hãy quay về lắng nghe cái trái tim của mình, xem là mình có thật sự rung động với cái người này hay không. Nếu như mình có thật sự rung động thì đừng để những cái nỗi sợ đó nó chi phối mình, và nó dẫn mình đến những cái quyết định làm cho mình sẽ hối hận sau này. Bởi vì khi mà mình đánh mất một cái người nào mà thật sự mình có tình cảm với cái người đó, thì sau này á, khi mình nghĩ lại á, mình sẽ luôn có một cảm giác nuối tiếc. Mà các bạn biết không, cái cảm giác nuối tiếc, nếu mà thật sự ai mà đã từng trải qua cảm giác nuối tiếc rồi á, thì cảm thấy rằng cái cảm giác đó nó rất là khó chịu, và mình không thay đổi được. Chính vì mình không thay đổi được á, mình mới cảm thấy nuối tiếc. Chứ còn nếu như mà mình đã thay đổi, mình đã hành động thì đâu có sự nuối tiếc xảy ra. Vậy nên ở đây á, nếu như bạn có sự rung động thì cứ cho mình một cơ hội, cũng như cho cái người này cơ hội đi. Yên thấy năng lượng người này rất là tốt, và hoàn toàn có cái khả năng là bạn với họ sẽ có một mối quan hệ lâu dài về sau luôn. Chẳng qua là cái nỗi sợ đang chi phối bạn quá nhiều, và chính cái điều này có thể làm cho bạn bị hối tiếc. Và cái sự hối tiếc đó sau này bạn nghĩ lại á, thì Yên nghĩ rằng là bạn sẽ cảm thấy trời ơi, biết vậy thôi, nhận lời đại cho rồi. Tại vì bây giờ dù gì thì mình cũng dừng hẳn cái mối quan hệ đó đi, thì mình cho cơ hội, nếu không được thì mình dừng muộn chút xíu cũng đâu sao đâu nè. Đó, ở đây thì cái đó là thông điệp dành cho những cái bạn chọn cái tụ bài đầu tiên này. Những cái tin vui, những điều tốt đẹp sẽ đến với các bạn trong tháng 11. Chỉ cần là chúng ta khéo léo chút xíu, lắng nghe bản thân mình chút xíu, và lắng nghe đối phương một chút xíu luôn rồi ha. Chúc cho các bạn sẽ có tháng 11 thật là tuyệt vời và nhiều những cái điều hạnh phúc. Yên rất là muốn được nghe cái chia sẻ của các bạn, cũng như là cảm nhận các bạn về trải bài này. Hãy bình luận bên dưới cho Yên biết với nhé. Bây giờ Yên sẽ chuyển qua tụ bài số 2 ha. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài số 2 để xem coi năng lượng tình cảm của tháng 11 dành cho các bạn là như thế nào ha. Cái thông điệp, trời ơi, lớp đâu tình cảm mà lên liền lá lớp ha. Rồi, ở đây thì tụ này có hạnh phúc, có nha, nhưng mà cũng có những cái thử thách, cũng có những điều gây ảnh hưởng đến mối quan hệ các bạn trong cái tháng 11 này. Và cái điều đó nó có thể liên quan đến một cái sự cám dỗ nào đó. Sự cám dỗ đó ở đây có thể là một đối tượng mới, hoặc là một khía cạnh về mặt công việc, về một sự mê hoặc nào đó mà đối phương của các bạn hoặc chính bản thân của các bạn sẽ gặp phải trong tháng 11 này. Ở đây Yên thấy là cái nền tảng về cái tình cảm, những bạn tầng số 2 này thì cái nền tảng tình cảm rất là tốt. Các bạn có sự yêu thương, có sự quan tâm, có sự gắn kết với nhau ha. Nhưng mà trong tháng 11 sẽ có những thử thách được gửi đến các bạn.
Và cái thử thách này ở đây Yên cảm thấy nó liên quan đến về vấn đề tài chính, về vấn đề công việc nhiều hơn là về một đối tượng mới nha. Với cái lá bài này á, này các bạn nhìn đi, một bên là tiên và một bên là kem, giống như một bên là người mình thương và một bên là công việc, tiền bạc. Ở đây có thể mối quan hệ của các bạn bị ảnh hưởng bởi công việc. Có thể là bạn hoặc người mà đối tượng của bạn á, sẽ có những cái áp lực hoặc là những cái lời mời gọi liên quan đến công việc, và họ hoặc bạn nha, ở đây Yên giải theo một chiều thôi, các bạn hãy chọn cái chiều phù hợp nha, tại vì cái trải bài tình cảm đó. Rồi, ở đây thì Yên thấy á, là trong tháng 11 nó sẽ có những cái vấn đề liên quan đến công việc, chẳng hạn như là đi ăn với sếp đi, ví dụ vậy. Rồi thì bây giờ á, là mình chọn công việc hay là mình chọn người yêu của mình. Ví dụ mình đi ăn với sếp, người yêu mình không hài lòng đâu, hay người vợ, người chồng mình không hài lòng cái việc đó. Nhưng nếu như mình không đi thì có thể là mình mất một cơ hội tốt để mà mình thăng tiến, hoặc là để mình có một cái hợp đồng béo bở. Nên ở đây bắt buộc mình phải có sự lựa chọn. Và cái sự lựa chọn này nó ảnh hưởng khá là lớn đến mối quan hệ của các bạn. Thì khi mà có đủ sự thông cảm cũng như là có đủ sự khéo léo để giải quyết những cái tình huống như thế này á, thì chúng ta sẽ vượt qua được và sẽ kéo dài mối quan hệ của mình một cách bền vững. Nhưng nếu như mà chúng ta khăng khăng thực hiện theo những cái tôi của chúng ta, hay là chúng ta không có đủ sự thấu hiểu cho đối phương nữa, thì rất là dễ có những mâu thuẫn diễn ra ở đây. Và Yên thấy rằng á, nếu như mà cái đối tượng mà buộc phải chọn công việc á, ở đây nếu như mà bạn có thể thông cảm và có thể mở lòng với cái người đó, ví dụ như cái người bạn của bạn đi, mà họ buộc phải chọn cái công việc bởi vì họ cần những cái vấn đề thăng tiến đó, họ đang bị chi phối bởi sự khẳng định bản thân trên hành trình về vật chất, về địa vị xã hội. Thì nếu như bây giờ bạn thật sự trân trọng mối quan hệ này thì bạn cần phải có sự đồng hành ở đây. Nếu không thì mối quan hệ này sẽ bị lung lay và có khả năng là bị ảnh hưởng rất là lớn. Bởi vì ở đây Yên thấy sự lựa chọn của cái người mà phải đưa vào cái tình huống là liên quan đến công việc, thì khả năng họ sẽ chọn công việc đấy. Cái khả năng cực kỳ cao luôn, cái người này sẽ chọn công việc. Và cái người còn lại buộc phải có sự thấu hiểu, buộc phải có sự bao dung. Và đôi khi mình cũng cần vạch ra những cái ranh giới, những cái giới hạn mà mình có thể chịu được, để cái người kia họ không làm quá, hoặc là họ không bị dấn thân quá đà. Nhưng mà cũng có những lúc mình cần phải đồng hành, và mình phải linh hoạt trong cái việc là thay đổi những cái giới hạn, những cái tiêu chuẩn mà mình đang đặt ra, mình đang đòi hỏi ở cái đối phương kia. Thì khi đó cái mối quan hệ của các bạn á, nó sẽ bền vững và nó sẽ đâu vào đó sẽ tốt ấy. Ở đây nè, Yên thấy là nó sẽ có giống như một sự hồi sinh, một sự rực rỡ, thật sự á, rực rỡ trở lại. Nếu như mà trong cái tình huống khó khăn này, có thể là khi chúng ta bực, chúng ta giận cái người đó, không phải là vì cái người đó họ làm sai cái gì đó các bạn, phải không? Các bạn cứ nghiệm lại xem, bạn nào mà có kinh nghiệm chuyện này có thể xác nhận một chút xíu được không? Nhiều khi mình bực, mình giận cái người đó, đôi khi mình hiểu rằng lý do tại sao họ làm như vậy, và cái việc họ làm như vậy nếu như người khác thì mình vẫn chấp nhận được, không sao hết. Nhưng mà tại vì cái người đó họ mang cái tên là người yêu của mình, người vợ, người chồng của mình, thế thành ra là mình giận kinh khủng khiếp và mình không tha thứ được. Vậy thì cái giận này ở đây á, nếu mà mình bình tâm, mình nhìn lại thì nó xuất phát từ mình, nó xuất phát từ cái tôi của mình, từ cái bản ngã của mình. Mình đang muốn cái người này phải đề cao mình lên, mình đang muốn cái người này phải nhận ra cái tầm quan trọng của mình, và mình đưa họ vào cái thế rằng phải lựa chọn một. Nếu như mình coi họ như một người bạn thôi, một người bạn bình thường, một người bạn thân của mình cũng được, hoặc một người họ hàng của mình, vậy thì cái lúc đó mình có khó chịu như vậy hay không? Hay ngược lại mình sẽ ủng hộ, mình sẽ cổ vũ tinh thần của người thân, người bạn đó, rằng là nhận lấy cái dự án đó đi, hay là hãy làm vậy đi, bởi vì nó tốt cho sự phát triển của bạn. Nhưng mà tự nhiên cái người đó gắn một cái nhãn mác rằng là người yêu, người vợ, người chồng của mình, thì mình lại không cho họ
được thoải mái ở cái khía cạnh là khẳng định bản thân hay đi tìm một sự thành công mà họ mong muốn. Vậy thì cái việc mình giận như thế này có thật sự là lỗi của cái người kia hay không? Hay là tại vì mình đang muốn họ phải chọn mình đang đưa mình lên cái bàn cân để mà họ phải lựa chọn giữa mình và một cái công việc nào đó, giữa mình và một cái lợi ích nào đó. Thì tại sao mình không thể cùng họ đón nhận chung cái lợi ích đó để mà đôi bên được cùng phát triển và được cùng tận hưởng cái trái ngọt mà đối tượng này có thể gặt hái được. Vậy nên Yên thấy rằng á, thật ra ẩn đằng sau á, cái trải bài này, cái tụ này á, là một tình cảm rất là gắn bó, rất là nhiều tình cảm, rất là nhiều sự khăng khít ở đây. Nhưng mà nhiều khi chúng ta đặt nhiều tình cảm quá, rồi chúng ta quên mất đi cái việc rằng là mình cũng phải cần cho người kia một cái không gian để mà họ được phát triển. Họ không thể nào lúc nào cũng tập trung cho mình không. Họ còn có những cái bận tâm khác, họ còn có những cái kết nối khác, họ còn có những cái băn khoăn khác. Có thể mình sẽ quay lại mình nói tại sao mình làm được và tại sao người kia họ không làm được như mình. Trời ơi, nếu như mà họ y như mình thì thôi mình yêu lấy mình đi, làm sao mình cần phải yêu một người khác nữa, phải không các bạn ha? Nên á là đôi khi chúng ta yêu một ai nhiều quá, chúng ta lại làm cho họ trở nên ngột ngạt hơn. Vô tình trong cái tình yêu á, nó trở thành một cái gánh nặng cho chính mình và cho cái đối phương của mình luôn. Nên ở đây nếu như mà trong tháng 11 này các bạn có gặp phải cái khó khăn hay là cái người kia họ buộc phải lựa chọn như vậy á, thì các bạn hãy hiểu rằng là tại vì họ cần cái điều đó cho cái hành trình của họ. Nếu chúng ta thật sự mà yêu một ai đó, chúng ta cũng muốn cái người đó được thành công, chúng ta cũng muốn cái người đó được sống với cái đam mê của họ, miễn là họ không có lừa dối mình, miễn là cái người đó họ vẫn ở trong những cái khuôn khổ của đạo đức, của những giá trị pháp luật cho phép. Thì tại sao mình không ủng hộ họ? Nếu mình thật sự là cái người yêu, người đồng hành với họ, tại sao mình không ủng hộ họ để mà họ có động lực đi xa hơn và phát triển hơn nữa? Tại sao mình phải đóng một cái khung để mà giữ họ giống như là ở trong một cái hộp vậy á? Tại sao? Nếu mình thật sự yêu họ, tại sao mình phải bắt họ phải lựa chọn mình? Vậy thì mình đang yêu mình nhiều hơn chứ. Nhưng mà chúng ta thường hay đổ lỗi rằng tại vì chúng ta yêu họ nhiều nên chúng ta muốn họ cái điều đó. Hơi mâu thuẫn ha. Rồi, đó là những cái câu hỏi ở đây mà Yên đặt ra. Còn lại các bạn hãy tự trả lời, bởi vì trên cái hành trình của mỗi người chúng ta đều phải tự trả lời những câu hỏi như thế, để rồi mình phải tự đưa ra những cái quyết định trên hành trình của mình. Không ai quyết định thay cho mình được đâu. Nên á là khi mình ý thức được á, mỗi hành trình mình đều là người lựa chọn, mình đều là người làm chủ, thì mình sẽ phải chịu hoàn toàn những cái trách nhiệm trên cái hành trình đó. Vậy nên ở đây rất cần nhiều tình yêu thương trong mối quan hệ này. Và khi thật sự các bạn đặt cái tình yêu thương một cách vô điều kiện và mình yêu người đó thật sự y như chính bản thân mình, nếu mình là họ, mình có muốn phát triển hay không? Nếu mình là họ, mình có muốn được thành công hay không? Chẳng qua nhiều khi mình không có cái cơ hội đó thôi, chứ nếu mình có, trời ơi, ai mà cản mình cũng bực lắm chứ. Đó, nên là ở đây nếu mình phát triển đúng cái tình yêu thương á, thì cái mối quan hệ này thật sự có khó khăn bao nhiêu nó cũng vượt qua hết á. Và nó có những cái thử thách bao nhiêu á, nó cũng luôn vững vàng, bền vững. Và đây nè, giống như trên cái mảnh đất trời ơi khô cằn nè, giống như kiểu là dung nham núi lửa, nhưng mà cái cây này vẫn phát triển nha, một cách ngoạn mục. Giống như cái tình cảm các bạn vậy á, nó trường tồn hay không, nó bền vững hay không, phụ thuộc rất là nhiều ở trong cái cột mốc tháng 11 này. Yến chúc cho các bạn sẽ có một tình yêu thăng hoa nha, sẽ có một người đồng hành tuyệt vời như là những cái lá bài ở đây. Và hãy vượt qua những cái khó khăn, những cái thử thách nhé. Những cái khó khăn thử thách đó nó chỉ đến để làm chúng ta mạnh hơn, làm cái tình yêu chúng ta bền vững hơn thôi. Nó không có hủy diệt mình đâu. Mà đôi khi mình để chìm sâu quá trong những sự tiêu cực thì mình tự chìm mình thôi. Rồi, bây giờ Yến sẽ chuyển qua tụ bài số 3. Các bạn hãy chia sẻ cho Yến những cảm nhận các bạn về trải bài này, hoặc là những cái câu chuyện các bạn về trải bài này nha, bình luận bên dưới nhé. Bây giờ Yến chuyển qua tụ bài số 3 ha. Xin chào các bạn đã chọn tụ bài số 3 nha, để xem coi là năng lượng tình cảm các bạn trong tháng 11 như thế nào. Khía cạnh tình yêu trong tháng 11 có gì cần lưu ý nha. Ôi trời ơi, ở đây những cái bạn chọn tụ bài này á, Yên cảm thấy đa phần là những bạn á, là độc thân.
một là độc thân, hai là trước đó có chia tay một ai đó thì sẽ phù hợp với tụ bài này nha. Thì những cái bạn trong tụ này có lẽ là cái khoảng thời gian qua của các bạn á, các bạn chịu nhiều những cái tổn thương sau những mối quan hệ, những cuộc chia ly, hoặc là những tổn thương trong quá khứ trong gia đình của mình. Nên á, thành ra mình khép lòng mình lại và mình không thật sự cởi mở với những mối quan hệ xung quanh, hoặc là nhiều khi mình gặp được những đối tượng mình rất thích nhưng mà mình lại tự dặn lòng thôi đóng cửa lại đi, không có trao cho ai tình yêu hết, trao cho ai tình yêu chỉ là tổn thương thôi đó. Thì ở đây Yên thấy á, tháng 11 này á, chính là một lần nữa cái thời điểm TikTok kiểu như là một thời điểm gõ cửa và để một lần nữa ai đó bước vào cuộc sống của các bạn, một mối quan hệ mới bước vào cuộc sống các bạn. Nhưng cái lần này các bạn có đón nhận hay không, hay là lại khép mình lại, từ chối và lại lẩn tránh như những lần trước, thì đó là sự quyết định các bạn mà thôi. Ở đây Yên thấy trong tháng 11 này là cái khả năng các bạn gặp gỡ một đối tượng mới rất là tuyệt vời, và cái người này có sự tương đồng, có những sự đồng cảm cũng như là thấu hiểu cho những tổn thương các bạn ở khoảng thời gian trước. Có thể họ cũng đã từng giống các bạn, hoặc có thể họ là một người rất là đầy yêu thương và bao dung. Tuy nhiên ở đây á, các bạn khi gặp cái người này thì các bạn cũng vẫn như những lần trước rất là cứng nhắc, rất là nguyên tắc, không dám mở lòng ra, sợ bị tổn thất, sợ bị đau khổ. Thì chính cái việc mà các bạn không có ai, hoặc là nhiều khi những bạn này không biết các bạn có bao giờ nói tự hỏi rằng không là trời ơi sao mình ế hoài, hay là trời ơi sao mình không kiếm được ai. Trời ơi không phải đâu, cái người đến với các bạn nhiều á, không ít, hoặc là có những người họ để ý các bạn á, nhưng mà họ không có dám mở lời, tại vì họ sợ mở lời ra bạn từ chối, nhìn bạn khó quá, nhìn bạn giống như là luôn khép mình lại và không thật sự là sẵn sàng cho một mối quan hệ. Nên đó là cho dù người ta có ý với các bạn á, người ta cũng cảm nhận được cái năng lượng đó, mọi thứ đều là năng lượng mà. Nên đó là nếu thật sự các bạn muốn có một mối quan hệ á, ở đây nha, nếu mà các bạn muốn có một mối quan hệ thôi, còn nếu không muốn thì lát Yên nói sau. Nếu các bạn muốn có một mối quan hệ, hãy mở lòng. Cái việc các bạn mở lòng á sẽ đem lại cho các bạn những đối tượng cực kỳ phù hợp, những mối quan hệ thật sự như những trái ngọt để mà các bạn trải nghiệm. Và lúc đó các bạn sẽ cảm thấy trời ơi sao mình không chấp nhận sớm đi, tại sao mình cứ phải khư khư ôm giữ như vậy. Đây nè, giống như á, các bạn có một cái kho báu á, là tình yêu á, là trái tim các bạn, nhưng mà sao các bạn giữ kín nó trong một cái hộp, một cái rương như thế này, và khóa hết cửa đóng then cài, trời ơi bao nhiêu cái khóa luôn, và không dám bước ra ngoài. Dù rằng có thể người thân bạn bè của các bạn nói trời mở lòng ra đi, quen người này người kia đi, người ta làm mai làm mối cho cũng không. Các bạn luôn giữ một cái trạng thái đề phòng nha. Có thể là các bạn luôn muốn có một ai đó, nhưng mà khi mà người ta tiếp xúc với các bạn á, các bạn lại giữ một trạng thái đề phòng, sợ bị tổn thương, sợ bị giống như sợ bị mất của. Rồi thì khi mà các bạn thấy nè, cái kho báu các bạn là cái tình yêu thương, là một cái trái tim nó vẫn mong muốn một ai đó bên cạnh mình, vẫn mong muốn một tình yêu đẹp, nhưng mà mình giữ khư khư như thế này thì giống như tiền á, giống như vàng tiền trong cái rương này không được đem ra sử dụng. Vậy thì nó có khác cái gì? Nó có khác cái gì với việc là mình không có tiền đâu, với có khác cái gì là với cái việc là mình không có người yêu đâu. Mình không phải là không có cơ hội có, nhưng mà mình có cơ hội nhưng mình không xài nó thì nó chẳng khác gì là mình không có cả. Vậy nên ở đây trong tháng 11 các bạn sẽ gặp một đối tượng, khi gặp là nhớ báo cho Yên biết nha. Sẽ gặp đối tượng, nhưng mà có đón nhận hay không là nằm ở các bạn. Và để mà đón nhận cho một cái hành trình mới này á, thì thật sự các bạn cần có nhiều cái quá trình chữa lành cho bản thân hơn. Yên biết thật sự ra ở đây khi mình chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ nào đó, hoặc mình chưa sẵn sàng cho một hành trình mới á, là bởi vì ở bên trong á, cái đứa trẻ bên trong của mình, hoặc những cái vết thương của mình á, nó chưa thật sự lành. Những vết thương lòng ấy, nó chưa thật sự lành. Nó giống như là cơ thể của mình khi mình bị bệnh hoặc khi mình bị thương thì mình sẽ không sẵn sàng để hoạt động bất cứ một cái hoạt động nào, tự dù là nhỏ nhất. Thí dụ mình bị thương ở một cái chân, trời kêu mình nhảy hay kêu mình đi mình cũng rất là ngại, rất là lười, bởi vì mình sợ cái chân mình đau. Rồi khi mà mình bị ốm, mình bị mệt, ai rủ mình đi chơi mình cũng chỉ muốn nằm ì ra ở nhà với cái chăn ấm áp, với cái nệm êm ái thôi. Vì mình thấy mệt quá, thấy lười quá, đi ra ngoài trái gió trở trời bệnh nặng hơn nữa thì sao. Vậy thì tức là khi mà mình
Đây nè, đóng kín cái cánh cổng của mình lại ha. Đó là tại vì mình vẫn còn cái vết thương nào đó mình chưa thực sự chữa lành. Vậy thì làm sao để mà mình chữa lành cái vết thương này? Không có cách nào khác là mình phải vén cái màn bên trong nội tâm của mình để mình nhìn thẳng vào, đối diện thẳng và chấp nhận rằng tôi có cái điều này, tôi vẫn đang chưa thật sự buông bỏ được. Tôi có cái người này tôi vẫn chưa thật sự tha thứ được. Tôi có cái quá khứ này mà mỗi khi tôi nghĩ đến tôi rất là tổn thương, rất là đau lòng. Dù rằng có thể cái cách thức mà các bạn tương tác với bên ngoài á, làm cho mọi người hoặc là chính bản thân các bạn tự nghĩ rằng mình rất ổn, mình không sao hết. Trời ơi, cái chuyện quá khứ hay những cái mối quan hệ trước đó mình quên rồi. Nhưng mình có quên thật sự hay không? Nếu như quên thật sự, tại sao cái phản ứng tự nhiên của cái tâm trí mình á, nó lại đóng cửa với những mối quan hệ khác, với những người họ thật sự muốn mở lòng ra với mình? Mà tại sao mình không thể mở lòng ra? Vậy thì mình cần phải quay về để mà chữa lành những cái vết thương đó các bạn à. Và khi mà các bạn thật sự tiến hành một cái sự chữa lành như thế thì các bạn sẽ sẵn sàng để mà đón nhận những mối quan hệ mới, những tình yêu mới. Nó không nhất thiết là một cái người mang tên gọi là người yêu đâu, nhưng mà nó sẽ là những mối quan hệ tình bạn nè. Nó sẽ là mình cởi mở hơn với người thân, với những người trong gia đình của mình, hay những cái vòng tròn kết nối của mình. Rồi ở đây nãy Yên có nói là nếu bạn nào mà không có muốn có người yêu đó, mình không có thật sự muốn có người yêu, hiện giờ mình không có muốn quen ai hết á, thì dù là mình không muốn quen ai hết, tức là có thể mình thật sự không muốn quen ai, hoặc cũng có thể là vì mình sợ tổn thương, mình sợ phiền phức. Chính cái nỗi sợ đó mình cũng phải cần chữa lành. Cái quan trọng trong cái tụ bài này đó chính là mình phải đối diện và mình phải quay về để chữa lành những cái tổn thương của mình. Dù là mình có muốn có người yêu hay không, bây giờ kể cả mình không muốn có người yêu, nhưng mình hãy chữa lành đi, và rồi mình sẽ thấy yêu đời hơn, mình yêu người hơn. Mình không cần có người yêu, nhưng mình có thể đem cái tình yêu tràn đầy trong tâm hồn của mình, bởi vì mình đã giống như là một cái cơ thể đã khỏe mạnh rồi, mình tràn đầy năng lượng và mình muốn bước ra, mở cửa ra, đón chào cái thế giới mới ngoài kia. Mình mở rộng những cái kết nối mới ngoài kia, và mình có thể đem cái tình yêu đó, nó không chỉ là tình yêu đôi lứa nữa, mà cái tình yêu đó nó sẽ mở rộng ra thành những cái tình yêu cho xã hội, cho những việc thiện nguyện, cho những cái người thân, người bạn bên cạnh mình, hay bất cứ ai mà mình cảm thấy họ cần có cái tình yêu thương của mình, họ sẽ trở nên tốt hơn. Thì lúc đó khi các bạn làm như vậy á, Yên tin chắc rằng á, là các bạn sẽ gặt hái được, giống như cái vườn nho ở đây, gặt hái được những cái thành quả, những cái điều mà làm cho các bạn hạnh phúc thật sự. Và lúc đó là các bạn cũng không thể nào đóng cánh cửa lại luôn, bởi vì lúc đó mình thích cái cảm giác cho đi hơn, và mình thích cái tình yêu nó tuôn chảy ở trong cái cơ thể của mình, trong từng cái máu huyết của mình, trong từng cái tinh thần của mình hơn. Các bạn hãy thử đi nha. Nếu như mà tương thích với trải bài này, hãy thử đối diện với những tổn thương của mình xem có còn hay không. Và nếu như không còn gì hết đó, tôi ok hết rồi, vậy thì tức là mình vẫn chưa sẵn sàng để bước ra bên ngoài. Vậy thì hãy thử bước một cái chân của mình ra bên ngoài đi, hé nhìn ra xem. Nó cũng có nhiều cái thú vị lắm, và khi mình hé rồi mình bắt đầu có cái cảm hứng với nó thì mình bước hẳn ra luôn. Giống như một cái cơ thể khỏe mạnh, tràn đầy năng lượng. Trời ơi, tối ngày cứ ở bên trong nhà không có bước ra, cũng không có hoạt động gì hết. Không những không bước ra, không hoạt động nha, mà còn ngồi không luôn, không muốn làm gì hết, nằm không. Trời ơi, vậy có khác cái gì là một cái cơ thể mà họ đang rất là khao khát có được đôi chân của các bạn, có được sự tự do của các bạn đâu. Có rất nhiều người á, họ rất là muốn được bước ra bên ngoài, họ rất là muốn được đi tới đi lui, nhưng mà bởi vì họ không có được cái điều đó, hoặc là sức khỏe họ không cho phép, cơ thể họ không cho phép. Vậy thì mình đang có đủ đầy thế này mà mình không xài, uổng lắm nha. Rồi, đó là thông điệp ở đây dành cho những cái bạn đã chọn cái tụ số 3 này. Chúc cho các bạn sẽ có tháng 11 thật là tuyệt vời. Nếu như có gặp cái đối tượng nào mà làm cho các bạn cảm thấy để ý đến họ thì cho họ cơ hội đi. Nhưng mà trước khi á, mà gặp được, mà sẵn sàng cho cơ hội, phải chữa lành cho mình trước cái nha. Gặp được thì báo cho Yên biết với. Còn bây giờ Yên rất là muốn được nghe câu chuyện các bạn, cũng như những cái chia sẻ các bạn về trải bài này. Hãy bình luận bên dưới cho Yên đọc với nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại nha. Bye bye.